Có thể nói chưa có lúc nào tình hình ở eo biển Đài Loan lại đen tối như lúc này. 150 chiến đấu cơ Trung Quốc xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo chỉ trong 4 ngày. Hàng loạt lời hăm dọa và cáo buộc hung hăng cứ liên tục dội vào Đài Loan. Không còn cách nào khác, Đài Loan phải tự cứu lấy chính mình. Trong nỗ lực xích lại gần Mỹ, Đài Loan đã cử phái đoàn quân đội đến thăm Washington. Tại đây có những kế hoạch nào được vạch ra để đối phó với Trung Quốc? Không chỉ đe dọa bằng vũ lực, Trung Quốc còn sử dụng chiêu bài tung tin giả làm mất uy tín của hòn đảo trên trường quốc tế. Liệu tin đồn ngoại giao đồng đô la dùng tiền mua chuộc sự ủng hộ của nước ngoài mà Bắc Kinh tung ra liệu có đúng sự thật và Đài Loan đã phản ứng ra sao? Mặc dù liên tục gây sức ép cho Đài Loan trên nhiều mặt trận, nhưng chuyên gia vẫn nhận định rằng chiến tranh với Đài Loan không có lợi cho Trung Quốc. Ngoại giao thôi là chưa đủ, Đài Loan còn phải tăng cường sức mạnh kinh tế thì mới có thể đối đầu được với Trung Quốc. Mở đầu cho chiến dịch này trong tuần qua đó chính là lời kêu gọi EU ký thỏa thuận đầu tư song phương. Bên cạnh đó, Đài Loan đề nghị Úc ủng hộ việc gia nhập CPTPP. Trong lúc đó, Trung Quốc hối thúc Mỹ cải thiện thương mại, hợp tác kinh tế để phá băng quan hệ song phương. Tại Myanmar, bà Aung San Suu Kyi không nhận tội vi phạm quy định phòng chống dịch. Các thông tin đáng chú ý khác, Pháp, Đức, Ukraine, Nga đồng ý họp cấp bộ trưởng. Thủ tướng Đức tiếp đón Tổng thống Ý. Tỷ phú Elon Musk ca khịa ông Jeff Bezos vì lỡ mất vị trí giàu nhất trên thế giới. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, một phái đoàn do Tư lệnh quân đội Đài Loan Su Yanpu dẫn đầu đang thăm Hoa Kỳ để tham gia vào các cuộc trao đổi quân sự cấp cao. Phái đoàn này gồm 1 đại tướng, 2 trung tướng và 5 đại tá, giữ các chức vụ về tình báo, huấn luyện và các phòng ban khác trong cơ quan phòng thủ của Đài Loan. Theo UDN, các quan chức quân sự của Đài Loan sẽ tham dự hội nghị và triển lãm thường niên năm 2021 của Hiệp hội Quân đội Hoa Kỳ tại Washington, D.C. Các quân nhân Đài Loan sẽ gặp gỡ các quan chức Lầu Năm Góc trong thời gian lưu trú. Sau đó, họ sẽ đến Hawaii để tham dự một cuộc họp, nơi họ sẽ thảo luận các vấn đề liên quan đến hợp tác song phương. Cũng theo UDN, các đại biểu của Đài Loan dự kiến sẽ hội đàm với ông George Flynn, tư lệnh lục quân Hoa Kỳ ở Thái Bình Dương, và ông John Christopher Ancolino, tư lệnh Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tại Hawaii. Chuyến đi diễn ra trong bối cảnh căng thẳng xuyên eo biển leo thang sau khi các máy bay chiến đấu với số lượng quy mô lớn chưa từng có của Trung Quốc đại lục xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không mà Đài Loan thiết lập kể từ ngày 1 tháng 10. Theo CNA, người đứng đầu quân đội Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính, mô tả đây là một phần của chuyến thăm trao đổi thông thường giữa Đài Loan và Hoa Kỳ. Ông Khâu cho biết vào ngày 6 tháng 10, căng thẳng xuyên eo biển ở mức tồi tệ nhất trong hơn 40 năm kể từ khi ông gia nhập quân ngũ. Theo Reuters, vào ngày 7 tháng 10, các thành viên lực lượng hoạt động đặc biệt của Mỹ đã được huấn luyện với các lực lượng Đài Loan. Lực lượng quốc phòng hai bên đã từ chối bình luận về vấn đề này. Trong khi đó, phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Supple cũng nhắc lại sự ủng hộ của Mỹ đối với Đài Loan trước áp lực từ Trung Quốc. Cơ quan Ngoại giao Đài Loan MUFA hôm thứ Hai 11 tháng 10 đã bác bỏ một báo cáo của tờ Global Times cho rằng Đài Loan đã hối lộ các cá nhân ở các nước như là Somaliland và Mỹ để có thể tạo thuận lợi cho các mối quan hệ song phương. Thậm chí thì Global Times còn cáo buộc văn phòng đại diện của Đài Loan tại Mỹ trả tiền cho các tổ chức tư vấn của Hoa Kỳ để phát hành các bài báo ủng hộ Đài Loan. Mới đây, tờ Global Times, ấn phẩm của People's Daily, thuộc cơ quan ngôn luận của chính quyền Trung Quốc, đã cảnh báo Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP cầm quyền của Đài Loan đút lót cho các chính trị gia Somaliland để họ tuyên truyền cho việc Đài Loan độc lập ở nước ngoài. Tờ báo này cũng cáo buộc văn phòng đại diện Đài Loan tại Mỹ trả tiền cho các tổ chức tư vấn phát hành các bài báo ủng hộ hòn đảo. Đáp lại trong một thông cáo báo chí, cơ quan ngoại giao Đài Loan MOFA đã phủ nhận các cáo buộc này, cho rằng đây là những lời nói không có căn cứ và cũng không có giá trị gì. MOFA cho biết thêm, kể từ khi Đài Loan và Somaliland cùng thành lập văn phòng đại diện vào năm 2020, hai bên đã thúc đẩy các chương trình mang lại lợi ích cho người dân, bao gồm nông nghiệp, truyền thông, giáo dục và chăm sóc y tế. Các chương trình được công nhận bởi Somaliland và thế giới vì tính công khai, minh bạch và hợp pháp. Ngoài ra, nhiều tổ chức tư vấn ở Đài Loan và Mỹ đã có mối quan hệ hợp tác lâu dài và hàng năm họ đều dành thời gian để tiến hành các dự án nghiên cứu về các vấn đề quan trọng. MOFA chỉ ra rằng các dự án này đều được cấp ngân sách và được xử lý dưới sự giám sát của các cơ quan lập pháp.
MOFA cho biết các quy trình này là hợp pháp và tuân thủ các quy định của chính phủ Mỹ, đồng thời không can thiệp vào quyền tự do học thuật, mà đều nhằm mục đích tăng cường thảo luận và hiểu biết về Đài Loan trong vòng tròn chính sách của Mỹ. MOFA mỉa mai cho biết đây là những hoạt động thường ngày của một nền dân chủ và đặt câu hỏi làm thế nào một chính phủ độc tài có thể hiểu được những động cơ và khái niệm như vậy. MOFA trả lời gay gắt, một phương tiện truyền thông tạo ra tin tức giả một cách bừa bãi và vu khống, cũng như tấn công một thể chế khác chỉ có thể được thực hiện bởi một chính phủ theo chủ nghĩa toàn trị và vô liêm sỉ như Trung Quốc mà thôi. Mới đây, tại một hội nghị ở Đài Bắc về những diễn biến gần đây giữa Đài Loan và Trung Quốc, thì ông Su Chiu-yun, giám đốc tại cơ quan tư vấn quân sự hàng đầu của Đài Loan cho biết rằng đối với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thì chiến tranh không phải là sự lựa chọn tốt nhất. Ông Su Chiu-yun, giám đốc cơ quan tư vấn quân sự hàng đầu của Đài Loan mới đây cho biết, đối với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thì chiến tranh không phải là giải pháp tốt nhất. Ông cho biết thêm, trong cả hai cuộc chiến tranh lớn ở Việt Nam và Hàn Quốc, Trung Quốc đều chỉ mạnh khi đánh trên bộ, còn trên không và dưới biển thì không thể chắc chắn giành được phần thắng. Theo ông Jin Hung Mao, Chủ tịch Viện Nghiên cứu Chính sách Quốc gia Đài Loan cho biết, hiện tại Bắc Kinh thậm chí còn chưa đưa ra hướng giải quyết cho sự phản kháng về mặt chính trị ở Đài Loan, dấu hiệu cho thấy cuộc xung đột còn lâu mới diễn ra. Liên quan đến các cuộc diễn tập gần đây của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, ông Tien cho rằng đó cũng chỉ là diễn tập quân sự. Trung Quốc cũng không có nơi nào khác để tập trận, ngoại trừ chuỗi đảo đầu tiên ở những nơi khác ít nhiều đều do Mỹ kiểm soát. Lực lượng không quân của Trung Quốc đã tiến hành 4 ngày xâm nhập liên tục vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan kể từ ngày 1 tháng 10 với sự tham gia của gần 150 máy bay. Tuy nhiên, trong ngày 10 tháng 10, ngày kỷ niệm thành lập Đài Loan, thì Trung Quốc lại chỉ điều 3 máy bay vào khu vực này. Thêm vào đó, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn mới đây cũng đã kêu gọi Liên minh châu Âu EU thiết lập một thỏa thuận đầu tư song phương BIA với Đài Loan và khẳng định Đài Loan sẵn sàng trở thành một đối tác không thể thiếu của châu Âu, không chỉ về đổi mới dân chủ mà còn về công nghệ sinh học, năng lượng tái tạo, bảo vệ dữ liệu, quản trị đại dương và chất bán dẫn. Trong một bài phát biểu tại hội nghị Diễn đàn 2000 vào hôm thứ Hai vừa qua, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cho biết, hòn đảo vốn có thế mạnh về công nghệ cao và điều này sẽ giúp Đài Loan đóng góp vai trò quan trọng trong việc tạo ra một chuỗi cung ứng toàn cầu an toàn. Bà khuyến khích EU ký thỏa thuận đầu tư song phương BIA với Đài Loan vì thỏa thuận như vậy sẽ tăng cường lợi ích và củng cố các giá trị chung của cả hai bên. Được thành lập vào năm 1996 theo sáng kiến chung của Tổng thống Séc lúc bấy giờ là Václav Havel, nhà từ thiện người Nhật Bản Yohei Sasakawa và nhà triết học từng đoạt giải Nobel Hòa bình Elie Wiesel, Diễn đàn 2000 là nền tảng và là hội nghị thường niên được tổ chức tại Praha, Cộng hòa Séc. Bà Thái lần đầu tiên tham dự hội nghị này vào năm ngoái theo lời mời của ban tổ chức. Lời kêu gọi của bà Thái về việc ký kết BIA Đài Loan-EU được đưa ra sau khi Liên minh châu Âu thông báo vào tháng trước rằng họ sẽ sớm khởi động chiến dịch cánh cổng toàn cầu để cạnh tranh với sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc, mạng lưới đầu tư mà Bắc Kinh đang sử dụng để liên kết các nhà xuất khẩu với các thị trường phương Tây. Cũng trong tháng trước, EU cho biết trong thông báo chung rằng họ có kế hoạch tăng cường ảnh hưởng của mình ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trong các lĩnh vực an ninh, y tế, dữ liệu, cơ sở hạ tầng, môi trường, đại dương và thương mại. Theo Reuters mới đây, thì một quan chức của Đài Loan đã đề nghị Úc ủng hộ nỗ lực gia nhập Hiệp ước Thương mại Xuyên Thái Bình Dương CPTPP vốn bị Trung Quốc phản đối kịch liệt, đồng thời cho rằng Đài Loan có thể thúc đẩy dòng chảy thương mại công nghệ cao và nhu cầu đối với khoáng sản của Úc. Mới đây, ông Elliot Chang, đại diện Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc, đã đề nghị Úc ủng hộ nỗ lực gia nhập Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Cụ thể, ông nói với một ủy ban quốc hội ở thủ đô Canberra rằng việc Úc ủng hộ hòn đảo gia nhập CPTPP sẽ gửi một thông điệp mạnh mẽ đến các doanh nghiệp Úc bị ảnh hưởng bởi các cuộc tẩy chay gần đây của Trung Quốc. Ông nói, các biện pháp trừng phạt kinh tế mà Trung Quốc áp đặt đối với Úc đã củng cố lập luận rằng Úc nên hợp tác chặt chẽ hơn và sâu sắc hơn với Đài Loan. CPTPP có 11 quốc gia. Để được tham gia vào tổ chức này, quốc gia, vùng lãnh thổ đó phải nhận được sự đồng thuận từ các thành viên. Nhóm thương mại này được thành lập vào năm 2018, hiện bao gồm Canada, Úc, Brunei, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam. Tổ chức này hiện đang tiếp nhận đơn đăng ký tham gia từ Anh, Trung Quốc và Đài Loan.
Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Úc với kim ngạch xuất khẩu đạt kỷ lục 19,4 tỷ đô la Úc trong tháng 7 nhờ nhu cầu cao về quặng sắt. Tuy nhiên, các mối quan hệ ngoại giao đã trở nên tồi tệ trong những năm gần đây. Trong khi đó, Úc lại là nguồn cung cấp hàng hóa nông nghiệp lớn thứ ba của Đài Loan, tổng giá trị đạt 607 triệu đô la vào năm ngoái. Theo ông Chang, CPTPP sẽ mang đến cấu trúc kinh doanh rõ nét hơn và giúp hai bên tăng cường hợp tác an ninh mạng. Lường trước được Trung Quốc sẽ phản ứng trước thông tin này, ông nói Trung Quốc sẽ dùng mọi cách để tránh việc Đài Loan tham gia vào bất kỳ tổ chức quốc tế nào. Do đó, ông kêu gọi Úc và các đồng minh ủng hộ Đài Loan. Mới đây, trường đại học Harvard cũng đã quyết định chuyển chương trình du học mùa hè về việc học tiếng Quan thoại từ Bắc Kinh đến Đại học Quốc gia Đài Loan ở Đài Bắc vào mùa hè năm 2022 và được đổi tên thành Học viện Harvard Đài Loan. Giám đốc chương trình cho biết rằng là quyết định này là do nhận thấy sự thiếu thân thiện từ trường đại học chủ nhà, tức là Đại học Ngôn ngữ và Văn hóa Bắc Kinh BLCU. Cụ thể là Harvard gặp khó khăn trong việc tiếp cận các lớp học và ký túc xá mà họ yêu cầu. Chương trình du học mùa hè về tiếng Quan thoại thường niên của trường đại học Harvard mới đây đã bị chuyển đổi sang Đài Bắc, Đài Loan do sự thiếu thân thiện của Đại học Ngôn ngữ và Văn hóa Bắc Kinh BLCU. Sự thiếu thân thiện ở đây được bà Jennifer Liu, giám đốc chương trình giải thích là do Harvard gặp khó khăn trong việc tiếp cận các lớp học và ký túc xá cho sinh viên. Cụ thể, bà Liu cho biết BLCU không cho các sinh viên vào ở chung một tòa nhà ký túc xá duy nhất. Thay vào đó, trường yêu cầu chia sinh viên thành hai nhóm khác nhau. Mỗi người sống trong các ký túc xá có chất lượng khác nhau hoặc tìm khách sạn. Bà Liu cho rằng với những điều kiện này, Harvard không thể đảm bảo chất lượng dạy học cho sinh viên. Bà cho rằng sự thiếu thiện chí này đến từ các vấn đề chính trị, khiến Bắc Kinh dần dần thay đổi quan điểm về Washington. Bà cho biết, chương trình giáo dục an ninh quốc gia của chính phủ Mỹ đã chuyển việc đào tạo tiếng Quan thoại sang Đài Loan. Liên quan đến quan hệ Mỹ-Trung, mới đây Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc ông Lạc Ngọc Thành đã kêu gọi chính phủ Mỹ thực sự thay đổi hướng đi của mình và làm việc với cộng đồng doanh nghiệp để có thể biến hợp tác kinh tế và thương mại trở thành yếu tố phá băng trong quan hệ Hoa Kỳ-Trung Quốc. Ông Lạc đã đưa ra tuyên bố này trong một cuộc phỏng vấn gần đây với mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN. Đầu tháng 10, đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai đã đưa ra bản xem trước về chính sách thương mại của chính quyền ông Biden đối với Trung Quốc. Bà ấy nói về việc tách rời là không thực tế, nhưng bà cũng đề cập đến việc hợp tác với các nền kinh tế có cùng chí hướng để chống lại các hoạt động phi thị trường của Trung Quốc. Ông Lạc cho biết ông đã lưu ý rằng có một số yếu tố tích cực trong nhận xét gần đây của đại diện thương mại Hoa Kỳ, nhưng ông kiên quyết phản đối những cáo buộc vô căn cứ của bà. Chúng tôi nhận thấy rằng có một số yếu tố tích cực trong nhận xét của USTR. Đồng thời, chúng tôi kiên quyết bác bỏ những cáo buộc vô căn cứ của bà ấy. Tôi muốn nhấn mạnh rằng Trung Quốc và Hoa Kỳ là một cộng đồng không thể chia cắt với những lợi ích chung. Bất chấp những nỗ lực tách rời của Hoa Kỳ và sự gián đoạn của chuỗi cung ứng và tác động của Covid-19, thương mại hai chiều vẫn mở rộng gần 9% vào năm 2020 và trong 8 tháng đầu năm nay. Thương mại song phương đã tăng lên 470 tỷ đô la, tăng 36,6% một năm. Ông Lạc nói hợp tác kinh tế và thương mại là rất quan trọng đối với lợi ích chung của Trung Quốc và Hoa Kỳ và bất kỳ sự lùi bước nào về cơ bản sẽ có hại. Theo số liệu từ các báo cáo do Moody's công bố, ông Lạc cho biết chiến tranh thương mại với Trung Quốc đã khiến Mỹ mất khoảng 300.000 việc làm và mỗi gia đình Mỹ mất khoảng 600 đô la Mỹ. Hơn 90% chi phí gây ra bởi các mức thuế bổ sung đối với hàng nhập khẩu của Trung Quốc do các công ty và người tiêu dùng Mỹ gánh chịu. Ông Lạc nói thêm rằng, theo báo cáo mới nhất của AmCham Thượng Hải vào tháng 9, gần 80% các công ty được khảo sát lạc quan hoặc lạc quan một chút về hoạt động kinh doanh của họ trong 5 năm tới tại Trung Quốc. Con số này cao hơn gần 20 điểm phần trăm so với năm 2020. Bạn vừa đề cập rằng USTR Katherine Tai cũng thừa nhận việc tách rời thương mại với Trung Quốc là không thực tế trong nền kinh tế toàn cầu và Mỹ đang xem xét một kiểu tái hợp với Trung Quốc. Chúng tôi hy vọng chính phủ Mỹ sẽ thực sự thay đổi hướng đi và hoạt động của mình cùng với cộng đồng doanh nghiệp để biến hợp tác kinh tế thương mại trở thành tác nhân phá băng trong quan hệ Trung Mỹ, ông Lạc nói. Thưa quý vị, vừa qua diễn đàn Donau với chủ đề Cùng nhau thịnh vượng chung tay đã được tổ chức vào ngày thứ Hai tại Viên của Áo với sự tham gia của hơn 100 đại sứ và công sứ nhằm kỷ niệm 50 năm ngày khôi phục lại vị trí của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc. Sự kiện trực tuyến được tổ chức bởi phái bộ thường trực của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc và các tổ chức quốc tế khác tại Viên đã tổ chức diễn đàn Donau với chủ đề Cùng nhau thịnh vượng chung tay. Sự kiện có sự tham gia của hơn 100 đại sứ và công sứ nhằm kỷ niệm 50 năm ngày khôi phục lại vị trí của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc.
Đại diện thường trực Quang Quân đã chủ trì và phát biểu tại sự kiện. Ông cho rằng việc khôi phục vị trí hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Liên Hiệp Quốc mang ý nghĩa lịch sử lâu đời, đồng thời cho rằng đây là một thắng lợi của công lý quốc tế và chủ nghĩa đa phương, đồng thời cũng là một thắng lợi của sự nghiệp tiến bộ nhân loại. Ông nói trong hơn 50 năm qua, Trung Quốc đã tích cực đề cao trách nhiệm của một nước lớn, thực hành chủ nghĩa đa phương thực sự, hoàn thành trách nhiệm của mình trong các vấn đề quốc tế, ủng hộ không ngừng sự nghiệp cao cả của Liên Hiệp Quốc nhằm duy trì hòa bình thế giới và thúc đẩy sự phát triển chung. Các cuộc tấn công bằng bom liên tiếp xảy ra trong vài ngày gần đây tại Afghanistan không những gây thương vong lớn mà còn khiến cho nhiều người mất đi người thân. Và trong một phỏng vấn với truyền thông, gia đình các nạn nhân đã lên tiếng chỉ trích kẻ đứng sau những cuộc tấn công thảm khốc này. Vụ tấn công bằng bom mới nhất xảy ra bên trong nhà thờ Hồi giáo dòng Shia tỉnh Kunduz, miền Bắc Afghanistan hôm thứ Sáu tuần trước, trong khi nhiều người đang cầu nguyện ở đây. Vụ việc khiến hàng chục người chết và hơn 100 người khác bị thương. Ngay sau đó, tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS, chi nhánh tại Afghanistan ISK, đã lên tiếng nhận trách nhiệm. Anh Ghulam Reza Ahmadi, một nhân chứng nhớ lại cảnh tượng kinh hoàng ngày hôm đó. Quả bom đã phát nổ ngay sau khi buổi cầu nguyện bắt đầu. Mọi người gục ngã khắp nơi, nhiều người chết, số còn lại thì bị thương. Một số nạn nhân không thể nhận dạng được vì vụ nổ đã phá hủy gương mặt của họ. Anh em tôi cũng có mặt ở đó, chúng tôi hỗ trợ khiêng những nạn nhân ra ngoài. Đó là một vụ tấn công tàn khốc. Anh Abbas Nabil, một thành viên trong gia đình các nạn nhân, đã lên án gay gắt nhóm cực đoan tấn công thường dân, những người chưa từng tham gia hoạt động chính trị nào. Chúng tôi mất đi người thân trong vụ nổ kinh hoàng này, họ chỉ là người dân bình thường, tôi không biết tại sao các phần tử cực đoan lại làm như vậy. Theo Mohammad Naim Magan, người đứng đầu bệnh viện Kunduz, các cơ sở y tế địa phương vẫn đang nỗ lực hết mình để điều trị cho những người bị thương trong vụ nổ bom. Đến nay, một số người đã được xuất viện. Một tổ chức từ thiện đang phối hợp với cơ quan y tế địa phương để vận động thuyết phục phụ nữ ở dải Gaza đi xét nghiệm ung thư vú. Đây là một hoạt động nằm trong chiến dịch nâng cao nhận thức, loại bỏ định kiến của xã hội Palestine bảo thủ về căn bệnh này. Chiến dịch mang tên Không có gì phải xấu hổ do tổ chức từ thiện tư nhân Fire on Arab kết hợp với Bộ Y tế Gaza phát động như một sự kiện hưởng ứng tháng nhận thức về ung thư vú quốc tế vào tháng 10 hàng năm. Một chiếc xe tải xét nghiệm phủ màu hồng đã được triển khai trên đường phố cung cấp dịch vụ tầm soát bệnh cho khoảng hơn 150 phụ nữ mỗi người. Không có gì phải xấu hổ là thông điệp về hy vọng và sự an toàn cho tất cả phụ nữ trên thế giới. Họ cần phải được kiểm tra căn bệnh này định kỳ. Theo thống kê của Tổ chức Y tế WHO, khoảng 90% phụ nữ mắc ung thư vú sẽ được chữa khỏi nếu phát hiện sớm. Bộ Y tế Gaza cho biết hiện ung thư vú là căn bệnh chiếm 32% trong tổng số các trường hợp ung thư ở phụ nữ tại khu vực. Các bệnh nhân ung thư phải đối mặt với nhiều vấn đề khác nhau, từ nghèo đói cho đến thiếu thuốc điều trị. Tại hội nghị thượng đỉnh đa dạng sinh học toàn cầu COP15 tại Côn Minh, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình mới đây đã ra thông báo ra mắt quỹ trị giá 1,5 tỷ nhân dân tệ, nghĩa là hơn 232 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ các nỗ lực bảo vệ đa dạng sinh học ở các nước đang phát triển. Phát biểu trực tuyến tại hội nghị lần thứ 15 các bên tham gia Công ước Đa dạng sinh học COP15 diễn ra ở Côn Minh, Trung Quốc, nhà lãnh đạo Trung Quốc cho biết số tiền hơn 232 triệu đô la Mỹ là khoản đóng góp ban đầu của nước này để ủng hộ Quỹ Đa dạng sinh học Côn Minh. Ông nhấn mạnh các nước đang phát triển cần sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế. Do đó, ông hoan nghênh mọi đóng góp cho quỹ này trong tương lai. Chủ tịch Trung Quốc kêu gọi thế giới củng cố tinh thần đoàn kết, chung tay vì nỗ lực bảo tồn đa dạng sinh học tại các nước đang phát triển. Ngoài ra, ông cũng thông báo kế hoạch bảo tồn hệ thống các khu sinh thái quốc gia của Trung Quốc với tổng diện tích được bảo tồn lên tới khoảng 230.000 km². Đây cũng là môi trường sống của gần 30% số các loài động vật hoang dã sống trên cạn được tìm thấy tại nước này. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm qua ngày 12 tháng 10 cho biết nước này sẽ sớm công bố các kế hoạch cũng như là biện pháp cụ thể để thực hiện mục tiêu giảm phát thải carbon dioxide ở mức tối đa cho từng lĩnh vực. Trong một bài phát biểu trực tuyến tại hội nghị lần thứ 15 các bên tham gia Công ước về đa dạng sinh học,
COP15, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nêu rõ, để đạt được các mục tiêu về giảm phát thải carbon ở mức cao nhất, Trung Quốc sẽ đưa ra các kế hoạch triển khai cụ thể trong từng lĩnh vực. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng tiếp tục điều chỉnh cơ cấu công nghiệp và cơ cấu năng lượng, phát triển mạnh mẽ năng lượng tái tạo, đồng thời đẩy nhanh tiến độ xây dựng các cơ sở năng lượng gió và quang điện ở các vùng cát đá và sa mạc. Với chủ đề văn minh sinh thái, xây dựng tương lai chung cho tất cả sự sống trên trái đất, COP15 khai mạc vào chiều ngày thứ Hai 11 tháng 10 tại Côn Minh, thủ phủ của tỉnh Vân Nam, Tây Nam Trung Quốc, theo hình thức kết hợp giữa trực tiếp và trực tuyến. Đây là hội nghị toàn cầu đầu tiên do Liên Hiệp Quốc triệu tập, đề cao về văn minh sinh thái, một triết lý do Trung Quốc đề xuất. Thưa quý vị, viễn cảnh cho tương lai của thị trường bất động sản Trung Quốc ngày càng trở nên ảm đạm. Giới quan sát cảnh báo về rủi ro vỡ nợ của China Evergrande do tình hình thanh khoản và tổng nợ phải trả lên tới hơn 300 tỷ đô la Mỹ. Đặc biệt, tập đoàn này mới đây cũng đã bỏ lỡ một vòng thanh toán nợ trái phiếu đô la nước ngoài trị giá 148 triệu đô la Mỹ. Theo Reuters, China Evergrande đã và đang ưu tiên các chủ nợ trong nước. Điều này khiến cho nhà đầu tư lo sợ về nguy cơ sụp đổ đang ngày càng gia tăng, đè nặng lên toàn bộ lĩnh vực bất động sản của Trung Quốc. Một nhà phát triển khác tên là Modern Land đang yêu cầu thêm thời gian để trả nợ, trong khi Sinic Holdings cho biết họ có thể sẽ vỡ nợ vào tuần tới đối với số nợ hơn 250 triệu đô la Mỹ. Cổ phiếu của công ty đó đã bị đình chỉ vào tháng trước sau khi giảm gần 90%. Các nhà giao dịch cũng không thể mua hoặc bán cổ phiếu Evergrande sau khi giao dịch mua bán cổ phiếu này bị đình chỉ vào tuần trước. Theo dữ liệu của Sở Giao dịch Chứng khoán Thượng Hải, 5 cổ phiếu giảm giá hàng đầu trong số các trái phiếu giao dịch trên sàn giao dịch trong sáng thứ Ba đều do các công ty bất động sản phát hành. Theo Washington Post, cựu cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi và cựu Tổng thống Win Myint mới đây cũng đã không nhận tội vì vi phạm quy định phòng chống dịch Covid-19 như cáo buộc của chính quyền quân sự. Vào ngày 11 tháng 10 vừa qua, theo thông tin do luật sư của bà Aung San Suu Kyi và cựu Tổng thống Win Myint cung cấp, cả hai người đã không nhận tội vi phạm quy định phòng chống Covid-19. Mỗi người bị buộc 2 tội danh theo đạo luật quản lý thiên tai vì không tuân thủ các hạn chế nhằm phòng chống đại dịch trong chiến dịch tổng tuyển cử năm ngoái. Mỗi tội danh có hình phạt lên đến 3 năm tù. Tòa án đặc biệt ở thủ đô Naypyidaw cũng đang xét xử bà Suu Kyi về tội nhập khẩu và sử dụng bộ đàm trái phép, kích động gây rối trật tự công cộng và nhận hối lộ. Bà Suu Kyi, ông Win Myint và cựu thị trưởng Naypyidaw vào cuối tháng trước không nhận tội kích động và dự kiến sẽ bị truy tố vào tuần tới. Theo Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia cho biết rằng nước này đang hy vọng đạt được sự đồng thuận rõ ràng giữa các quốc gia Đông Nam Á về quan hệ đối tác an ninh Ấn Độ-Thái Bình Dương mới giữa Úc, Mỹ và Anh. Trong bối cảnh các thành viên của ASEAN đang có những đánh giá khác nhau về quan hệ đối tác an ninh mới tại vùng Ấn Độ-Thái Bình Dương giữa Anh, Mỹ và Úc trong khuôn khổ thỏa thuận AUKUS, Bộ trưởng Quốc phòng Malaysia Hishammuddin Hussein mới đây đã tỏ ý hy vọng rằng ASEAN sẽ có được một lập trường chung rõ ràng và liên minh mới được thành lập này. Phát biểu trước Quốc hội, ông Hussein cho biết là cuộc họp các bộ trưởng quốc phòng ASEAN dự kiến vào tháng 11 tới đây sẽ tạo cơ hội cho khối thống nhất ý kiến về một phản ứng chung đối với liên minh AUKUS. Theo ông, mục tiêu lớn nhất của ASEAN luôn luôn là bảo đảm sự ổn định của khu vực, bất kể tương quan lực lượng giữa Mỹ và Trung Quốc. Vào giữa tháng 9 vừa qua, Bộ Ba Anh, Mỹ, Úc thông báo thành lập Liên minh Quốc phòng AUKUS, dự trù khả năng trang bị cho Úc tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân nhằm đối phó với sức mạnh ngày càng tăng của Trung Quốc, đặc biệt là ở Biển Đông. Thông tin kế tiếp, mới đây chính phủ Đức cho biết rằng Thủ tướng Đức Angela Merkel và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có các cuộc điện đàm hôm thứ Hai với các Tổng thống Ukraine và Nga để thảo luận về cuộc xung đột ở Ukraine và đồng ý rằng sắp tới đây các ngoại trưởng của 4 nước sẽ gặp nhau để thảo luận cụ thể hơn về vấn đề này. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết mới đây ông đã có cuộc điện đàm với hai nhà lãnh đạo Đức và Pháp, thảo luận về việc thúc đẩy các cuộc đàm phán nhằm chấm dứt cuộc chiến tại miền đông nước này, đồng thời chuẩn bị cho một hội nghị thượng đỉnh hòa bình mới. Cùng ngày, Điện Kremlin cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin cùng người đồng cấp Pháp Macron và Thủ tướng Đức Merkel cũng thảo luận về tình hình Ukraine trong một cuộc điện đàm ba trên. Trong cuộc điện đàm trên, Tổng thống Putin lưu ý với hai nhà lãnh đạo Đức và Pháp về việc Ukraine né tránh các nghĩa vụ theo Hiệp định Minsk và các thỏa thuận tại những hội nghị thượng đỉnh bộ tứ Normandy gồm có Nga, Đức, Pháp, Ukraine. Trước đó thì bao gồm cả hội nghị ở Paris ngày 9 tháng 12 năm 2019. 4 nước nhấn mạnh tầm quan trọng trong việc tiếp tục sự phối hợp nỗ lực giải quyết tình hình xung đột ở miền đông Ukraine theo định dạng Normandy, đồng thời nhất trí tiếp tục thảo luận về khả năng tổ chức một hội nghị thượng đỉnh
bộ tứ Normandy tiếp theo. Ngoài ra, phía Nga còn cho biết các nhà lãnh đạo đã yêu cầu các cố vấn chính trị và Bộ Ngoại giao tăng cường liên lạc theo hình thức Normandy, cũng như thông báo về việc tổ chức một cuộc họp theo định dạng này ở cấp ngoại trưởng. Vào hôm qua, ngày 12 tháng 10, Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng đã nồng nhiệt tiếp đón Tổng thống Ý Sergio Mattarella đến thăm phủ thủ tướng tại thủ đô Berlin của Đức. Trong một cuộc gặp mới nhất ở phủ thủ tướng vào ngày 12 tháng 10, bà Merkel đã đưa Tổng thống Ý Sergio Mattarella đến tham quan phòng trưng bày ảnh với các đời cựu Thủ tướng Đức. Sau đó, hai nhà lãnh đạo đã cùng thảo luận về các vấn đề châu Âu cũng như quốc tế tại hội trường của văn phòng Thủ tướng. Theo nguồn tin, bà Merkel dự kiến sẽ đưa ra một tuyên bố sau hội nghị thượng đỉnh bất thường của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 về Afghanistan. Sự kiện này được diễn ra theo hình thức trực tuyến vào cùng ngày. Hội nghị do Thủ tướng Ý Mario Draghi chủ trì đã thống nhất đưa ra các phương hướng giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo tại Afghanistan cũng như đảm bảo quyền của phụ nữ ở đây. Trong một đoạn phỏng vấn của Reuters vào ngày 12 tháng 10 vừa qua, nhiều người dân Úc đã đồng ý với bình luận của Thái tử Anh Charles rằng Thủ tướng Úc Scott Morrison và các nhà lãnh đạo thế giới khác nên tham dự hội nghị về biến đổi khí hậu COP26 của Liên Hiệp Quốc tại Glasgow vào cuối tháng này. Thái tử Anh Charles mới đây cho biết hội nghị thượng đỉnh COP26 kéo dài từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 12 tháng 11 là cơ hội cuối cùng để các nước thể hiện các tham vọng về môi trường và việc không hành động về biến đổi khí hậu sẽ dẫn đến một kết cục thảm khốc. Ông Charles sẽ cùng mẹ là nữ hoàng Elizabeth và con trai cả là hoàng tử William tham dự các sự kiện tại COP26 đã kêu gọi các chính phủ hợp tác với các giám đốc doanh nghiệp để giúp giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu. Tôi nghĩ ông Morrison nên tham gia hội nghị. Tôi từng nghĩ các cuộc họp như COP26 thuộc chủ nghĩa tượng trưng, nhưng cũng là về chủ nghĩa thực dụng. Ngoài ra, chúng ta cũng không muốn làm mất lòng nữ hoàng. Một người khác cũng đồng tình về ý kiến này. Thủ tướng Scott Morrison cần phải tham gia. Đó cần là nỗ lực của cộng đồng quốc tế. Tất cả mọi người đều nên tham gia. Hiện tại, Thủ tướng Morrison vẫn chưa quyết định liệu ông có tham dự hội nghị thượng đỉnh toàn cầu này hay không. Theo CNN, vào ngày 11 tháng 10, tỷ phú Elon Musk cũng đã để lại biểu tượng huy chương bạc ngay dưới bài đăng của ông Jeff Bezos với nội dung nói về tập đoàn Amazon đã trở thành một trong những công ty thành công nhất thế giới và cách mạng hóa hai ngành công nghiệp hoàn toàn khác nhau. Ông Musk có động thái mang đậm chất cà khịa sau khi khoảng cách về tài sản giữa hai người trên bảng xếp hạng tỷ phú thế giới được nới rộng và ông Musk đang giữ vị trí là người giàu nhất thế giới. Theo Bloomberg Billionaires Index, tài sản cá nhân của tỷ phú Elon Musk hiện là 222 tỷ đô la Mỹ, trở thành người giàu nhất thế giới. Tài sản cá nhân của ông Musk tăng vọt thêm 10,6 tỷ đô la Mỹ sau khi các nhà đầu tư bán cổ phiếu thứ cấp được công bố vào tuần trước định giá SpaceX hơn 100 tỷ đô la Mỹ. Ông Jeff Bezos, người sáng lập tập đoàn thương mại điện tử khổng lồ Amazon, theo sau ông Musk với giá trị tài sản ròng là 191,6 tỷ đô la Mỹ. Nhờ cả cổ phiếu Tesla và phần lớn cổ phần trong SpaceX, ông Musk đã tích lũy được khối tài sản khổng lồ. Bloomberg Billionaires Index cũng cho biết thêm, ông Musk đã kiếm được 8,6 tỷ đô la Mỹ khi đóng cửa phiên giao dịch hôm thứ Sáu và hơn 52 tỷ đô la Mỹ tính đến thời điểm hiện tại. Thưa quý vị, theo tiết lộ gần đây của DC, Superman trẻ tuổi Jonathan Kent, một nhân vật trong bộ truyện tranh cùng tên do DC xuất bản, sẽ công khai bản thân mình là người song tính trong chương truyện sắp ra mắt vào ngày 9 tháng 11 tới đây. Jonathan Kent, con trai của siêu nhân Clark Kent và Lois Lane, hiện đang là Superman trong dòng truyện chính của DC. Trong chương truyện Superman Son of Kal-El No. 5 ra mắt vào ngày 9 tháng 11, Jonathan sẽ công khai giới tính của mình là song tính, bisexual. Đó không phải là chiêu trò quảng cáo đâu. Khi được mời bắt đầu công việc này, tôi đã nghĩ, chúng ta sắp có một siêu nhân mới cho vũ trụ DC. Và nếu vẫn như nhân vật Superman nguyên bản thì có lẽ tôi sẽ đánh mất cơ hội. Chúng tôi muốn tạo ra một siêu nhân giống thật với chính mình. Đó là một sự khác biệt quan trọng. Giống như cha của mình, Jonathan Kent cũng dành tình cảm cho một phóng viên, cũng là bạn thời đại học của mình, tên Jay Nakamura. Theo như lời giới thiệu từ DC, mối quan hệ giữa hai người sẽ có những tiến triển mới, mang nhiều yếu tố lãng mạn hơn trong chương truyện sắp phát hành. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.